tôi như con chim đi cách xa nhà Chúa. Thật, tôi như con chim hư mất trong rừng rú. Thiên Chúa đói tới, có tiếng yêu thương gọi tôi, đem đứa con xa lạc nhà cha trở về. Đây là lời điệp khúc của Thánh ca 813. Chúng mời Thánh cùng với ban hát thờ phượng tôn vinh Chúa bài Thánh ca 813, như con chim đi lạc. Xin mời Hoài Thánh cùng với ban hát